안녕하세요. 란입니다. Studio 8 triệu là tầng 3 là có tiền. Ủa, 9 triệu khách. Căn hộ 1 phòng ngủ 9 triệu, có bếp, chưa điện, phòng 60 mét vuông. Căn này ở tầng 2. Dạ máy giặt là giặt trong ở dưới. À, máy giặt chung ở dưới tầng 1. Cái nhà bên nãy bên nãy nó có cái khu vườn phía sau á chị. À dạ. Giặt là giặt trong có hai cái. Dạ. Máy giặt chung ở căn hộ số 1. Hôm nay view đẹp. Phòng Bắc 8 triệu một tháng. Máy giặt chung chung. 여러분, bây giờ bạn đã